Hello anh em, và hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại với con nút 65. Tuy nhiên thì với phiên bản PCB 1.6 và plate nhôm lăn flake cut mình đã sản xuất xong. Và không để anh em đợi lâu, và bây giờ mình sẽ test cho anh em luôn cái bài Low Farm Clacky trên nút 65. Đầu tiên thì mình sẽ giới thiệu mạch PCB 1.6. Đây là mình đã đặt sẵn ở trên bên hãng về. Còn bản full build 1.6 thì hãng chưa sản xuất xong anh em nhé. Đây, khi mà mình đặt một cái mạch riêng thì hãng sẽ giao cho anh em cái này. Đấy, rất là chặt luôn. Ngoài ra thì hãng có cho hai cái gói gasket như thế này. Còn đây là cái phiên bản plate nhôm mình đã sản xuất xong. Thì cái này cũng là lăn flake cut và dày thì cũng tương đối khoảng 1.6, 1.7 mini nhé. Rồi, còn đây là cái khung nút 65 của chúng ta. Bây giờ thì mình sẽ tháo cái khung này ra này. Có farm đầy đủ nhá. Bây giờ thì khi mà mình test thì mình sẽ test cái bài có một cái lớp farm PCB trước. Đấy, để kiểm tra xem là ví dụ với cái bài có sử dụng farm này thì nó có nghe nó có hay không, và nó có bị đặc tiếng farm không. Cái plate này thì mình cắt ở bên hãng bên Trung, xưởng Trung, nên nó sẽ rất là chính xác, không có bị cấn rồi kể cả là switch rồi stab bắt rất chuẩn, rất chặt. Bây giờ thì mình sẽ lắp stab vào. Bây giờ thì mình sẽ lắp switch. Đầu tiên thì mình sẽ test trên cái con switch là HMX chi pin. Đấy, con pin chi này thì anh em có thể đã bắt gặp ở trên con RS8. Đây, âm stock này. Đây là cái gói gasket mà hãng tặng này. Con này thì nó sẽ cần 8 cái gasket. Bây giờ thì mình sẽ lắp cái farm pad vào đây để tránh cái việc nó bị chập điện. Đây, cái farm này mình sẽ cho vào đây trước này, rồi mình sẽ đặt cái này vào. Ok, bật nét lên xem lên chưa. Ok rồi. Bây giờ thì mình sẽ test với cái bộ keycap này. Keycap này thì nó không phải ABS mà nó là PBT double shot, thì âm nó cũng khá là ổn. Bây giờ mình kiếm cái bộ ABS double shot mà dày khá là khó, khá là hiếm ở trên thị trường. Đây, cuối cùng thì mình đã lắp xong cái keycap cho cái con này rồi. Spray nghe rất đanh luôn. Thì cho vào không thì âm nó vẫn đanh như thế thôi. Tuy nhiên bây giờ mình sẽ đóng cái tốc cây vào để anh em cảm nhận được cái sự khác biệt khi mà đấy, cái này nó sẽ kín buồng âm này, nó sẽ tạo ra cái âm nó sẽ hơi bè. Nó sẽ bé hơn một chút, tuy nhiên thì đây là mình sẽ test một số cái con switch trên cái phiên bản có farm PCB này. Đây là mình sẽ test là con này, con HMX Bamboo này.
HMX Z-Way này và HMX Sunset Gleam. Đấy. Đây nhá, test cho anh em luôn này. Đây là con HMX Pinchy Shipping Sunset Gleam này. Pinchy vẫn nghe đanh hơn nhá, Sunset Gleam bé hơn tí. Đây là cái Z-Way. Z-Way nghe kiểu rất sắc luôn. Còn đây là Bamboo rồi. Bamboo bé hơn một chút. Còn đây là KTT Crown. Mồm to nhưng mà hơi bè, gọi là âm nó sẽ không được gọn nhưng nó kiểu nó sắc hơn. Pinchy. Con này mồm to nhá. Bập rất đặc biệt là đập lạnh. Rồi, bây giờ thì mình sẽ tháo cái này ra và test cho anh em một cái bài low farm hoàn toàn. Cuối cùng thì mình đã lắp xong cái switch cho cái option là low farm hoàn toàn, chỉ có plate này, switch này và cái mạch PCB. Đấy, anh em mình sẽ lắp là đây là con HMX Pinchy và đây là con KTT Flowing Glow. Thì mình chia ra đôi để tí mình test xem là hai con switch này nó sẽ âm nó sẽ khác nhau như nào, đanh hơn ở mấy mức độ nào nhé. Đấy, bây giờ mình sẽ lắp switch vào trước, keycap vào trước. Đây, spray đây. Được. Cuối cùng thì mình đã lắp xong cái keycap cho cái phiên bản low farm hoàn toàn. Và bây giờ thì mình sẽ test là khi mình chưa lắp cái phần này vào cái phần bên khung thì âm nó sẽ đanh như thế nào nhé. Đây, mình sẽ chỉnh lại mic một chút. Đây là cái phần bên này thì mình đang lắp là HMX Pinchy này. Còn đây là cái KTT Flowing Glow mà là của cái switch mà hãng tặng kèm ấy cho anh em ấy. Nó cháy hơn một chút, nó khét hơn một chút. Đấy, thằng HMX Pinchy tông cao hơn, gọn hơn. Thì bây giờ thì cái này nó đang có cái khung này, bây giờ mình sẽ test nhé. Đấy, start thì đang dùng cái HMX Pinchy. Bây giờ mình sẽ đóng cái tốp cây lại. Rồi, đóng tốp cây thì âm nó sẽ khá là khác biệt. Đây là anh em có thể nhận ra. Âm nó sẽ bị tịt hơn so với khi mình chưa đóng tốp cây. Và cái này nó ní giảm một phần, và cái khoang âm con này khi mà đóng nó sẽ bị cộng hưởng cái âm mà nó triệt tiêu đi một phần.
Rồi, thì bây giờ thì là mình sẽ test cái phần cuối cùng là mình sẽ đổi cái gasket này sang cái gasket PCB là xem là cái âm của nó sẽ khác như thế nào. Test phần alpha lại này. Thì như mình cảm nhận thì cái âm khi mình đổi cái gasket thì nó dường như là tương tự nhau, nó không có khác biệt gì nhiều dù là mình đang dùng là no farm nhé. Palladium đây, mình sẽ sao test lại một đoạn cho anh em xem. Và trên đây là cái bài đánh giá nhanh của mình. Và anh em nghĩ sao về cái bài No Farm 1.6 trên con nút này? Cảm ơn anh em đã theo dõi video này. Bye bye.